xin trân trọng giới thiệu cùng các bạn bài thơ Thêm một đêm buồn của nhà thơ Mây Trắng. Ngâm thơ Bùi Thị Nguyệt. Giáng sinh ư, sao hồn tôi lạnh giá, nhấp chén nồng mà dạ buồn hơn. Ôi tim đau nuốt tủi hơn, sẽ lòng khúc nhạc chập chờn nẻo xa. Đang cháy bồng bỗng thành xa lạ, ai bên ai thắm thiết mặn mà. Đêm đông còn lại mình ta, nghe chuông xóm đạo vỡ òa niềm đau. Em say đắm vui trong cuộc nhậu, con thuyền tình trôi dạt về đâu, để anh ôm nặng môi sầu lên phây hong bóng cho nhau tim côi. Đêm Noel 2020, Mây Trắng. Chúng tôi xin trân trọng cảm ơn sự chú ý lắng nghe của quý bạn.